Bạn lên trực tiếp, nếu mà mình quay muốn quay iPhone 5 thì mình quay đó xong rồi mình đưa trực tiếp lên trên Facebook luôn, YouTube luôn. 40 con nữa chẳng tiếc. Xôi ra không không để đó anh quay một đoạn video xong rồi anh làm. Này quay là phải quay ở chim này còn Chim thì chút nữa mình cứ quay cắt tiết đi rồi chút nữa để chim ra thấy. Đó 40 mấy con rồi hả? Đây còn 30 con nữa. Sáng giờ cũng được 70 con. Nếu tính ra quýnh giỏi lắm mà tiếng rưỡi đồng hồ cho mấy hả? Cỡ tiếng rưỡi đồng hồ. Cắt phát 20 giọt tiết. Vậy với nhiều người nói con chim sẻ làm gì có máu cắt giỏ lắm 2-3 giọt. Tôi thui à, không thấy chim đâu hết. Nằm góc màu đây. quay đây mình sẽ còn quay đó mình vậy. Máu chảy cỡ đó. Đây, chim cắt rồi đây. Đây chim đang cắt nữa đây. Đây mấy con, 4 con. Còn đây là con bầu nào đây? Cũng rõ, quay cái đó này. Quay lấy ly cà phê uống miếng. Lụm lụm cái ly nước đá bỏ ra ngoài chứ để đó rồi vô. Vô đây. Lụm lụm. Ai gọi điện thoại mày không bắt máy mà cứ lắc miếng mày. Mấy họ lao này hàng có đách đâu mà cứ gọi. Nó nghe nó hàng hóa là thấy mệt rồi. Chả có cái gì, chả được cái gì mà cứ gọi. Quả cho tao nói từ đầu cho tao mới nói đây à. Cắt quay miếng. Đó, thấy không? Cắt phải xịt máu ra ngoài đất luôn. Phát thì 20 giọt đổ lên nhé nhiêu không? 20 giọt đổ lên cho bao nhiêu, con chim được từng đó giọt chứ mấy em biết. Vậy mà có người bảo con chim có 3-4 giọt chứ. Không biết cắt chẳng. Con này chim già ha. Chim non. Hồi sáng đánh chim già nhiều mà. Máu chảy cỡ đó 2-3 giọt. Ở ngoài lòng kia còn được cỡ 60 không ta? Hơn chứ. Hơn 60. Mà mình làm 100 con thì cũng còn nhiều ha. Rồi bắt thêm đi. Tí nữa. Làm hết hết này rồi bắt. Thôi làm đi. Làm lần chứ chẳng cho tao cắt xong làm đâu bay. Chim nào cũng vậy. Thôi không quay nữa đâu. Từng này là được rồi.